thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh có quyền gốc thông già, chiều đàn này nghe lắng tràn hòa, lắng hôn nhẹ làm hồng môi em, mắt em buồn trong sương chiều anh thấy đẹp hơn. Quá trình bóc súp và loa phun anh em nhé, nguyên thùng nguyên hộp. Đấy. Anh em test qua nguyên thùng anh em vừa gỡ gỗ này anh em nhá, test qua để trước khi đi lắp anh em ạ. Đấy, CVK18 anh em nhá, xương sườn cát rất chất đúng không? Đây S12 cũng cát luôn anh em nhá, rất là chất, chống nước chống xước. Đấy, đây bóc thùng luôn S12. Chung những cặp loa này là nó rất là chất lượng anh em nhé, rất chất lượng. Đấy, là đây này, đẩy này, quản lý nguồn này, vang mic này. Đấy, TKM 18S nhá, sơn cát nhá, cái này chống nước chống xước, lưu ý với anh em là như vậy nhé. Đấy. Đấy. Ok chưa anh em, ok chưa, 100% mili luôn. Đấy, anh em yên tâm. Tình bao thăm thăm lòng,
nhưng chưa một lời yêu, chưa trao câu ước nguyện. Em mong xanh bước cùng anh, vui bên nhau ngày đám cưới trên đường hoa tím cùng đời. Mùa thi năm cuối sau, em theo chồng xứ lạ để bằng lòng ngóng nơi xa. Từ lâu yêu người ta mà sao không chịu nói, để giờ tiếng lời ngơ. Người yêu hoa tím ơi, sao không chờ không đợi, vội vàng chi nắm em ơi. Trường đời không lạ hơn như lời thơ ngày đó, trường đời ôi lắm lối chơi. Đường giờ đây em cô đơn lối này, đường thư áo trong người xưa giờ tan trường anh đến, mong tìm bóng dáng thân quen. Hàng cây xanh ngỡ ngàng không quên mình dơ dàng, chưa yêu đã lỡ làng. Về ngân phố hát sầu vương, hoa răng tim đừng nhung nhớ, hoa cỏ đây mất em rồi. Đêm đêm người vui hương, mùi hoa xứ vẻ vàng, hoa tình yêu rụng vỡ, một trời đi kiếm mộng mơ. Nhà làng với nhà tới, tình thân thiết vô vàn, làm sao làng lớn đủ hoa để tình tôi dơ dàng. Để xem được những video mới nhất của bên em thì mời anh em cùng ấn vào phần tìm kiếm trên YouTube, gõ chữ Thắng Cao Audio anh em nhé. Đó, khi ấn vào chữ Thắng Cao thì anh em nhớ đăng ký, đăng ký kênh và ấn chuông, chọn tất cả. Khi đăng ký kênh và ấn chuông xong thì anh em có thể nhận được những thông báo mới nhất của những video bên em. Rồi chào, cảm ơn tất cả các bạn.